Thì hôm nay á, mình cũng chia sẻ thêm các bạn một nước nữa đã có những cái cảnh báo về cái vấn đề là những cái công ty dịch vụ tại nước của họ đang tuyển rất là nhiều người cho cái chương trình visa nông nghiệp này. Thì đó là cái nước Thái Lan. Họ cảnh báo tất cả những người dân của họ, những cái công ty mà đứng ra bảo đảm có thể xin được cái visa nông nghiệp này, họ cảnh báo những cái công ty đó. Bởi vì họ nói rằng là họ nói rằng là không có bất cứ một cái chương trình visa nông nghiệp nào hiện tại cấp cho Thái Lan cả, mà họ đang trong cái quá trình nước Úc đang có một cái văn bản, soạn thảo một cái văn bản và hạ thấp những cái tiêu chí để mà nói chuyện song phương với Thái Lan. Xin chào tất cả các bạn nha. Thì mình biết được là các bạn thì rất là lo lắng về vấn đề một cái người chủ sẽ bảo lãnh mình sau khi nếu như cái chương trình visa nông nghiệp này được chính phủ Việt Nam ký kết song phương với chính phủ Úc. Và các bạn luôn muốn tìm một cái người chủ để mà bảo lãnh mình, bởi vì nếu không có người chủ bảo lãnh thì tất nhiên là các bạn sẽ không xin được cái visa này. Đó là cái điều mà tất yếu thôi. Cho nên là các bạn rất là lo lắng về cái vấn đề là không biết người chủ sẽ có bảo lãnh mình hay không. Thì chính vì vậy đó là một cái vấn đề mà mình nghĩ rằng là các bạn luôn quan tâm. Thì ở trên truyền thông trên mạng xã hội tại Việt Nam thì mình cũng tìm hiểu và biết được là có nhiều nơi họ tuyển các bạn, đảm bảo là có một cái người chủ để mà bảo lãnh các bạn. Thì bên cạnh đó thì sẽ làm hồ sơ cho các bạn để mà qua bên đây làm việc với cái chương trình visa nông nghiệp. Nếu như cái trường hợp visa nông nghiệp của chính phủ Úc và Việt Nam ký kết song phương thì lúc đó họ sẽ đứng ra bảo lãnh, làm hồ sơ cho các bạn rồi kiếm người chủ cho các bạn luôn. Thì tất nhiên khi mà các bạn đồng ý như vậy thì tất nhiên các bạn phải trả một số tiền rất là lớn để mà tham gia vô cái chương trình này và đóng tiền cọc trước cho họ. Thì đó là một cái mà họ biết được cái tâm lý của tất cả các bạn là đang rất mong chờ cái chương trình visa nông nghiệp này. Bên cạnh đó là cũng rất là muốn có một cái người chủ để mà bảo lãnh mình đi qua đây làm việc. Thì thực sự thì mình không biết những cái nơi đó họ làm cho các bạn như thế nào, cái đó mình không biết. Nhưng mà mình cũng không biết được họ có contract với một người chủ nào ở Úc này hay không, và cái người chủ mà họ contract đó có đủ điều kiện được chính phủ Úc chấp thuận để mà đến về Việt Nam tuyển người hay không. Thì đó là những cái điều nó chưa thực sự có rõ ràng về cái vấn đề mà họ sẽ làm hồ sơ cho các bạn. Bởi vì khi các bạn làm một cái hồ sơ để gửi cho họ và đóng tiền cho họ thì mình phải biết được cái người chủ này là cái người chủ có được chấp thuận trong cái hồ sơ mà chính phủ Úc chấp thuận cho người chủ hay không. Bởi vì nếu như các bạn không biết cái điều này, các bạn cứ đóng tiền rồi các bạn đợi cho đến khi visa đã phát hành rồi cho Việt Nam rồi, nhưng mà cái người chủ mà họ contract không biết được có nằm trong cái list mà chính phủ Úc công bố hay không. Tất cả những cái người chủ được công bố trên cái chương trình PALM á, chương trình PALM thì có một cái list của những người chủ nông nghiệp đã được approve. Thì đó là cái của chương trình PALM. Nhưng mà bây giờ chương trình visa nông nghiệp này thì hiện tại nó chưa có ký kết với một cái nước nào cả. Chỉ có Indonesia là một cái nước đã đàm phán song phương rồi, nhưng cũng chưa có cái sự ký kết chính thức để mà vận hành cái visa này cho Indonesia. Cho nên là chúng ta chưa có biết được cái list của những người chủ mà được approve cho cái chương trình visa nông nghiệp cho 10 nước ASEAN. Chúng ta chưa có biết. Mình không biết được là những người chủ của chương trình PALM đó nó cũng có được quyền phép tuyển về những người chủ của cái chương trình visa ASEAN hay không.
bởi vì phải có cái sự công bố từ chính phủ Úc thì mình mới biết được là ok, khi đã ký với lại Indonesia rồi, phát hành cho Indonesia visa, thì song song đó cũng sẽ công bố một cái danh sách của những người chủ được chính phủ Úc chấp thuận, và những người chủ đó thì cũng sẽ, nếu mà giống như cái chương trình PALM thì những người chủ đó cũng sẽ đi về Indonesia để tuyển người. Nhưng mà ở đây thì cái chương trình visa nông nghiệp dành cho ASEAN vẫn chưa được vận hành, mặc dầu có nhưng mà chưa có vận hành, bởi vì đang nói chuyện song phương với Indonesia và chưa có ký kết. Thì nếu ký kết thì chúng ta sẽ biết được cái chương trình, cái list của những người chủ tuyển 10 nước ASEAN thì cũng sẽ được nước Úc công bố. Vậy thì những cái văn phòng dịch vụ đó họ có được cái list của những người chủ tuyển 10 nước ASEAN hay không? Bởi vì tất nhiên là không rồi, bởi vì nó chưa có mà. Đó, thì đây là một cái điều mà chúng ta cần phải biết và cần phải tìm hiểu. Giả sử như bây giờ một cái nơi làm việc tuyển các bạn, bảo đảm cho các bạn đủ, có người chủ bảo lãnh, rồi có công việc, rồi qua bên đây làm việc, rồi làm hồ sơ cho các bạn, thì tất nhiên khi họ làm những cái điều đó và họ biết được cái nhu cầu của các bạn thì tất nhiên các bạn sẽ đóng tiền rất là nhiều hơn cho họ. Rồi hồ sơ các bạn nằm ở đó, tiền các bạn nằm ở đó. Ok rồi, thì mình chia sẻ cái điều này để các bạn tự biết được rằng nếu như mình làm một cái hồ sơ tới một cái nơi nào đó thì các bạn phải tìm hiểu cho thật kỹ. Mình không nói những cái nơi đó như thế nào, có thể họ sẽ liên lạc trực hoặc là như thế nào đó thì cái cách họ làm việc. Nhưng mà ở đây mình cũng muốn chia sẻ các bạn là nếu như các bạn muốn tham gia vô những cái công ty dịch vụ đó thì các bạn phải tìm hiểu cho kỹ. Ok, đó là cái vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai mình cũng chia sẻ các bạn là trong những cái video trước thì mình cũng có chia sẻ các bạn là Indonesia, Philippines, Việt Nam đã có những cái cảnh báo về cái chương trình visa nông nghiệp này, bởi vì họ chưa có ký kết song phương mà những cái công ty tại những cái nước đó đang rầm rộ tuyển người. Ok, thì hôm nay á mình cũng chia sẻ thêm các bạn một nước nữa đã có những cái cảnh báo về cái vấn đề là những cái công ty dịch vụ tại nước của họ đang tuyển rất là nhiều người trong cái chương trình visa nông nghiệp này. Thì đó là cái nước Thái Lan. Đó là nước Thái Lan. Trên một cái trang Pattaya Mail của Thái Lan có đăng một cái thông tin là họ cảnh báo tất cả những người dân của họ là những cái công ty mà đứng ra bảo đảm có thể xin được cái visa nông nghiệp này, có thể đứng ra bảo đảm xin được cái visa nông nghiệp cho những người dân của Thái Lan, thì họ cảnh báo những cái công ty đó, bởi vì họ nói rằng là không có bất cứ một cái chương trình visa nông nghiệp nào hiện tại cấp cho Thái Lan cả, mà họ đang trong cái quá trình nước Úc đang có một cái văn bản, soạn thảo một cái văn bản và hạ thấp những cái tiêu chí để mà nói chuyện song phương với Thái Lan. Thì các bạn cũng đã biết được những cái tiêu chí mà chính phủ Úc công bố mà mình cũng đã chia sẻ các bạn rồi. Thứ nhất là độ tuổi, hạ thấp những cái tiêu chí đó. Thí dụ như là về độ tuổi thì từ 21 tuổi và không có giới hạn. Hồi trước thì là 35 cho đến 45, nhưng mà bây giờ không có giới hạn, đó là hạ thấp về vấn đề tiêu chí độ tuổi. Vấn đề thứ hai là hạ thấp về vấn đề tiếng Anh. Tiếng Anh thì tất nhiên là hồi trước thì từ 5 chấm trở lên, nhưng bây giờ cũng đã hạ thấp những cái tiêu chí đó để lấy là tiếng Anh căn bản, thì mình cứ nôm na mình hiểu là 4.5. Thì đó là những cái tiêu chí mà chính phủ Úc hạ thấp để mà dễ dàng tuyển những cái công nhân từ 10 nước ASEAN đi qua làm việc. Thì đây là cái sự công bố của chính phủ Thái Lan, nói rằng đang trong cái quá trình soạn thảo một cái văn bản để nói chuyện song phương với Thái Lan. Và nếu như hai nước nói chuyện song phương đồng ý nhau thì Thái Lan sẽ tiến hành ký kết cái visa nông nghiệp này cho người dân Thái Lan. Nhưng mà hiện tại bây giờ thì Thái Lan chưa có bất cứ một cái visa nào để
visa nông nghiệp nào để cấp cho người dân Thái Lan cả. Thì đó là một cái cảnh báo của nước Thái Lan dành cho công dân của họ. Thì đây là thêm một cái điều mà 4 nước bây giờ đã có cái sự cảnh báo về vấn đề này. Và bên cạnh đó, Thái Lan cũng nói rằng tất cả những cái dịch vụ nào mà tuyển người đi qua về cái chương trình này thì bắt buộc cũng phải thông qua Bộ Lao động của Thái Lan. Bây giờ các bạn tuyển những cái người này, bây giờ giả sử như một cái công ty dịch vụ di trú tại Thái Lan, họ tuyển các bạn, họ nói các bạn là họ tuyển người, có người chủ rồi có này có nọ, họ tuyển các bạn, nhưng mà họ không có thể nào trực tiếp đưa hồ sơ của các bạn đến những người chủ được. Họ không có trực tiếp thông qua như vậy, không có trực tiếp. Nhưng những cái công ty dịch vụ đó họ phải lấy cái hồ sơ của các bạn, hồ sơ của công dân của Thái Lan nộp vô cho Bộ Lao động của Thái Lan. Sau khi Bộ Lao động của Thái Lan gom hết tất cả hồ sơ đó, họ xem xét hồ sơ của các bạn, bởi vì họ phải xem là các bạn có bị tiền án tiền sự hay không, sức khỏe của họ có đủ đáp ứng cho cái chương trình visa nông nghiệp này hay không, và bên cạnh đó là những cái lý lịch của các bạn trước đây như thế nào. Thì cái Bộ Nông nghiệp đó của Thái Lan phải xét cái hồ sơ của những người công dân đó. Rồi sau khi cái hồ sơ đó thì được chấp thuận ok rồi, thì khi những cái người chủ đi qua Thái Lan để tuyển người thì họ sẽ liên lạc với cái Bộ Lao động của Thái Lan. Thì tất nhiên là Bộ Lao động của Thái Lan có những cái hồ sơ đã được chấp thuận rồi, thì sẽ gửi những cái hồ sơ đó cho những cái người chủ đi qua Thái Lan tuyển người, để những người chủ có thể nhìn trên cái hồ sơ đó mà liên lạc các bạn và tuyển các bạn. Sau khi những người chủ đó họ liên lạc các bạn, tuyển các bạn, thì hồ sơ của họ, hồ sơ của những người công dân Thái Lan nộp vô, họ sẽ lấy những cái hồ sơ đó để nộp, để đưa vào một cái dịch vụ mà cái người chủ ký contract, dịch vụ di trú của người chủ. Người chủ cũng có một cái dịch vụ di trú, và lấy hồ sơ các bạn đưa vô cái dịch vụ di trú đó, để mà cái dịch vụ di trú đó nộp hồ sơ vào lãnh sự quán để xin visa cho các bạn. Ok, thì trở về Việt Nam thì mình nhìn trên cái Thái Lan, mình sẽ thấy được Việt Nam có giống như vậy không? Coi mình cái ví dụ ha. Bây giờ Úc đến Việt Nam nói chuyện song phương và đưa ra những cái tiêu chí. Việt Nam đồng ý, hai nước ký kết với nhau. Rồi bây giờ những cái công ty nào ở Việt Nam tuyển các bạn, họ nói rằng họ có những cái người chủ sẵn sàng đứng ra bảo lãnh. Rồi những người chủ đó mình không biết là những người chủ này có đủ điều kiện mà chính phủ Úc cấp cho những người chủ này để mà về Việt Nam bảo lãnh hay không. Đó là một cái vấn đề thứ nhất, các bạn phải tự tìm hiểu. Vấn đề thứ hai là khi các bạn nộp hồ sơ vào trong cái dịch vụ đó thì tất nhiên các bạn phải đóng nhiều tiền hơn cho cái vấn đề mình xin cái visa để làm việc, và họ làm giấy tờ cho các bạn. Rồi khi mà hồ sơ của các bạn nộp vô trong cái dịch vụ đó rồi thì tất nhiên là họ cũng phải thông qua Bộ Lao động của Việt Nam. Bởi vì Bộ Lao động của Việt Nam là một cái nơi đại diện cho chính phủ Việt Nam để mà nhận người, đưa cho những người chủ lao động của Úc. Bây giờ mình giả sử các bạn nộp hồ sơ vô trong cái dịch vụ nào đó tuyển các bạn ở Việt Nam, rồi hồ sơ các bạn nộp cho đó, thì những cái dịch vụ đó đưa hồ sơ của các bạn vô trong cái Bộ Lao động của Việt Nam. Khi Bộ Lao động của Việt Nam xem cái hồ sơ của các bạn, anh không bị tiền án tiền sự, anh không bị bệnh truyền nhiễm, anh không bị bất cứ một cái gì hết, ok, rồi họ lấy hồ sơ của các bạn, họ để đó. Những người chủ ở bên Úc đi về Việt Nam tuyển người, họ sẽ thông qua cái Bộ Lao động của Việt Nam. Thì Bộ Lao động Việt Nam có một cái công ty nào đại diện đó mình không biết, nhưng mà họ sẽ thông qua cái Bộ Lao động của Việt Nam để bóc hồ sơ của các bạn. Sau khi họ có trong tay hồ sơ của các bạn,
họ xem xét hồ sơ các bạn xong, họ sẽ tuyển các bạn bằng cách gọi điện thoại các bạn tới để phỏng vấn. Sau khi họ phỏng vấn các bạn xong, họ đồng ý các bạn, chấp thuận bảo lãnh các bạn, thì lúc đó họ sẽ lấy hồ sơ các bạn đưa qua cho một cái công ty dịch vụ di trú mà người chủ họ đã ký kết với công ty này. Thì công ty này sẽ lấy hồ sơ các bạn, làm hồ sơ online, nộp vào lãnh sự quán để mà xin visa cho các bạn. Thì theo tất cả những cái gì mà mình tìm hiểu và mình biết được Thái Lan có những cái cách thức họ sẽ làm như vậy, thì mình dựa trên những cái cách thức của Thái Lan để mình chia sẻ lại cho các bạn. Bởi vì Việt Nam là chưa có, Thái Lan cũng chưa có, nhưng mà họ có tiết lộ, tại Thái Lan họ tiết lộ là tất cả những cái công ty nào làm về dịch vụ phải bắt buộc thông qua cái Bộ Lao động của Thái Lan. Thì ở đây mình cũng vậy. Thì mình nghĩ là Thái Lan nó sử dụng như vậy, thì mình nghĩ là Việt Nam cũng sẽ như vậy. Và trên cái chương trình PALM á, là một cái chương trình mà khi chính phủ Úc ký kết với một nước nào ở 10 quốc đảo Thái Bình Dương, thì cái nước ở quốc đảo Thái Bình Dương cũng có một cái bộ lao động của nước đó để đứng ra nhận hồ sơ các bạn. Và khi cái nước đó có bộ lao động thì họ sẽ công bố cái văn phòng, địa chỉ, số điện thoại của bộ lao động ở đâu trên mạng luôn, công bố công khai. Thì các bạn biết được cái địa chỉ, biết được cái nơi nộp của bộ lao động. Thí dụ như bây giờ 10 cái nước ở quốc đảo Thái Bình Dương, họ công bố, thí dụ nước Đông Timor đi, họ tuyển người thì họ sẽ công bố trên mạng, trên truyền thông đại chúng là cái trang web này, địa chỉ này, số điện thoại này của Bộ Lao động Đông Timor. Các bạn muốn, những người dân Đông Timor họ muốn tham gia vô cái chương trình này thì liên hệ trang web này, liên hệ số điện thoại này và đi tới cái địa chỉ này để nộp vô. Thì ở đây nếu như Việt Nam ký kết song phương thì Bộ Lao động của Việt Nam sẽ đứng ra quản lý hồ sơ các bạn, quản lý cái đầu vào, quản lý hồ sơ vào, để mà có một cái hồ sơ thực sự tốt, hoặc là một cái hồ sơ không phải là anh là một người trộm cắp, anh là một người giết người, hay là anh làm cái gì đó, anh lý lịch trong sạch, thì họ cái Bộ Lao động của Việt Nam phải nắm rõ chắc chắn về cái điều đó để cung cấp người cho những người chủ đi qua Úc làm việc. Bởi vì cái công ty của Úc họ đâu có biết ai là ai, đâu có biết người dân Việt Nam ai là ai. Thì những cái Bộ Lao động họ mới dựa trên những cái giấy tờ mà những địa phương các bạn đi chứng thực, những cái địa phương, cơ quan chức năng ở địa phương của Việt Nam xác nhận bạn là không bị tiền án tiền sự, hoặc là lý lịch tư pháp của các bạn, họ nhìn vô cái hồ sơ đúng là của cái hồ sơ của chính phủ Việt Nam và xác nhận các bạn, họ tìm hiểu, họ xác nhận, hoặc là họ log in vô trong cái trang đó, họ tìm hiểu đúng rồi, cái tên này, cái giấy này là đúng. Ví dụ các bạn làm lý lịch tư pháp đi, các bạn giấy tờ của bạn là ok, nhưng mà có một số người họ có vấn đề, nhưng mà họ làm một cái giấy tờ giả đi, giả sử vậy, thì khi các bạn nộp vô cái tờ giấy lý lịch tư pháp cho Bộ Lao động của Việt Nam, thì Bộ Lao động Việt Nam sẽ cầm cái giấy lý lịch tư pháp đó, họ log in vô trong cái system của họ, họ xem là đúng là cái người này lý lịch trong sạch hay không. Bởi vì đây là một cái ký kết song phương của hai quốc gia. Nếu như mà họ không làm cái điều này, lỡ trường hợp nước Úc find out ra bạn là một người không phải là lý lịch trong sạch, bạn lý lịch trước đây các bạn có cái tiền án tiền sự như thế nào đó, thì sẽ ảnh hưởng đến mối quan hệ của hai quốc gia. Chính vì vậy thì mình nghĩ nha, là Bộ Lao động sẽ xét cái hồ sơ của bạn. Rồi bây giờ trên cái giấy lý lịch tư pháp, họ xét vô, họ log vô trong cái bộ tư pháp cái gì đó mình không biết, họ log vô họ xem cái tên này, họ gõ vô số chứng minh nhân dân, rồi số cái tên của các bạn, rồi ngày tháng năm sinh, họ log vô ok, cái này đúng, không có bị gì hết. Nhưng mà cái hồ sơ của bạn cái giấy này không phải như vậy,
Mặc dầu cái giấy của các bạn là ok, nhưng mà họ lóc do họ thấy ở bạn bị tiền án tiền sự này đó, hay như thế nào đó, họ sẽ bác hồ sơ các bạn ra. Thì họ phải làm cái điều này để mà cung cấp cái người lao động thực sự cho một cái người chủ khi qua bên Úc, qua Việt Nam tuyển người. Cho nên là những cái công ty nào mà có tuyển các bạn thì mình nghĩ là cũng sẽ giống như Thái Lan, là nộp hồ sơ vô trong một cái bộ lao động của Thái Lan. Bởi vì bộ lao động của Thái Lan là người sẽ quản lý tất cả hồ sơ trước khi giao cho những người chủ qua tuyển người. Thì hôm nay mình chia sẻ các bạn về cái điều này là bởi vì Thái Lan là cũng đang có một cái sự chuẩn bị về cái vấn đề là nói chuyện song phương với nước Úc, và có những cái cảnh báo cho người dân của họ là hiện tại thì vẫn chưa được cấp visa, bởi vì đang có sự chuẩn bị thôi, chưa có visa. Thì nên cẩn thận về những cái công ty dịch vụ di trú đang tuyển người, và đảm bảo, và những cái công ty đó đảm bảo là họ có những người chủ đứng ra tuyển người, và họ đảm bảo là sẽ xin được visa nông nghiệp cho những người công dân của Thái Lan nộp cho họ. Thì tất nhiên là khi làm điều đó thì các bạn phải trả số tiền rất là lớn. Thì ở đây mình cũng chia sẻ các bạn về cái tình hình của Thái Lan với cái chương trình visa nông nghiệp này nó đang như thế nào. Và mình cũng xin chia sẻ các bạn thêm một điều. Trước đây là Indonesia có nói chuyện song phương, và 3 nước còn lại là bao gồm Việt Nam, Lào và Campuchia. Đó là 3 nước còn lại. Thì mình cũng hy vọng là Việt Nam cũng sẽ có những cái bước chuẩn bị để mà sớm nói chuyện song phương với nước Úc cho cái chương trình visa nông nghiệp này ha. Bên cạnh đó thì mình cũng có một cái vài cái điều chia sẻ các bạn là bên cạnh đó thì mình cũng có thêm một cái điều chia sẻ các bạn là giả sử như các bạn qua đây làm việc, thì video trước mình có chia sẻ các bạn là những người chủ sẽ có những cái nơi ở cho các bạn. Thí dụ như bây giờ họ tuyển 10 người qua thì cái chỗ ở của họ chỉ chứa khoảng 10 người thôi, mình ví dụ thôi nha, chứ mình không biết là bao nhiêu người, có thể 20 người, có thể 30 người. Rồi họ tuyển vô cái số lượng là 30 người. Rồi bởi vì cái chỗ ở của họ chỉ có 30 người thôi, họ tuyển trước là 30 người. Sau đó các bạn qua, các bạn làm một thời gian, các bạn ở tại cái nơi đó, và sau đó thì tất nhiên họ sẽ cần người tiếp và họ tuyển tiếp. Thì lúc đó các bạn có thể sẽ đi qua một cái nơi nào đó để ở. Thì giả sử như một cái căn nhà các bạn có 4 phòng, thì cái căn nhà đó là một tuần các bạn phải trả là 400 đô. Thí dụ như 4 người vô ở một căn nhà, thì một căn nhà có 4 phòng, thì mỗi một phòng các bạn ở 100 đô cho một tuần. Thì có người chủ có hỗ trợ các bạn hay không, cái đó mình không biết. Nhưng mà theo cái sự mà suy nghĩ của mình về những cái vùng sâu vùng xa, thì các bạn có thể thuê, cái giá thuê một phòng bây giờ nếu như ở đây thì tầm khoảng 120 cho một tuần. Nhưng mà mình nghĩ ở những cái vùng sâu vùng xa, vùng farm thì các bạn tầm khoảng 100 cho một tuần. Mình ví dụ 100 thôi nha, để các bạn dễ tính. Rồi các bạn thuê một phòng cho mình, tại vì các bạn đi một mình, các bạn đâu có dắt vợ con đâu, thì các bạn ở cái phòng đó chung với 3 người khác. Và trong cái căn nhà đó thì thí dụ như có một cái phòng lớn, một phòng lớn có toilet riêng, thì ai mà muốn ở cái phòng lớn đó thì tất nhiên phải trả thêm tiền, trả thêm 130 hoặc 140 hoặc 150 đó, thì ở trong cái căn phòng lớn đó có toilet riêng. Và trong cái căn nhà đó thì thí dụ như những cái người khác ở những cái phòng nhỏ thì là 100 đô cho một tuần. Thì 3 cái người ở 3 cái phòng nhỏ đó thì sẽ sử dụng một cái toilet riêng cho cái căn nhà đó. Và cái bếp sẽ sử dụng chung cho 4 người. Cái bếp sẽ sử dụng chung cho 4 người. Tủ lạnh mình không biết là họ có cấp cho các bạn tủ lạnh hay không. Giường thì mình nghĩ các bạn là sẽ có. Mình không biết là những cái căn nhà đó có set up tất cả đồ đạc cho các bạn không. Cái đó mình không có chắc, bởi vì mỗi nơi mỗi khác. Thì nếu như các bạn không có cái tủ lạnh, bắt buộc các bạn phải có một cái tủ lạnh, là các bạn sẽ đi mua một cái tủ lạnh cũ, mà cái tủ lạnh đó các bạn hùng vô các bạn, để 4 người bỏ tiền vô mua một cái tủ lạnh cũ để bỏ đồ vô để chứa đồ chứ làm sao. Cho nên là ở đây mình chia sẻ là không phải như ở Việt Nam
là người ta xây một cái dãy phòng trọ mười mấy 20 phòng, các bạn ở phòng như vậy, không phải. Mà ở đây các bạn thuê một căn nhà, và căn nhà này cũng đủ cái điều kiện để mà cho các bạn ở. Và chính vì vậy thì căn nhà đó tùy bao nhiêu phòng, hoặc là một cái khu họ xây ra một cái unit, một cái khu unit lớn, ở mỗi một cái unit đó thì có 2 phòng hoặc 3 phòng, các bạn ở đó. Thì đó là một cái hình thức mà các bạn ở bên này, chứ không phải là một dãy nhà trọ, mười mấy nhà trọ các bạn ở vòng và sử dụng một cái toilet chung, không phải. Một căn nhà có 4 phòng thì có 2 toilet, một toilet ở trong một cái phòng lớn và một toilet sẽ riêng cho 3 phòng nhỏ ở ngoài, và sử dụng một cái bếp chung. Thì đó là cái cho thuê phòng, cái cách thức thuê phòng ở bên này nó là như vậy. Thì mình không biết là tại nơi các bạn ở sau này thì nó cũng giống như những cái gì mà hiện tại ở đây hay không, nhưng mà theo cái cách thức chung, điều kiện ở của các bạn phải đảm bảo, bởi vì chính phủ Úc đã quy định cái điều này rồi. Thì mình cũng chia sẻ thêm về vấn đề này để gửi đến cho tất cả các bạn. Và các bạn nên nhớ là hiện tại cái chương trình visa nông nghiệp này nó chưa có, các bạn hãy nên tham khảo bất cứ một cái công ty nào thôi. Còn không biết những cái người chủ, những cái người chủ, những cái nơi mà đăng báo tuyển á, rao tuyển các bạn á, có liên lạc với những người chủ đó như thế nào không? Bởi vì ở đây á, mình cũng có một cái suy nghĩ như thế này. Nếu như một cái công ty bây giờ mình ví dụ ha, một cái công ty họ sẽ liên lạc với một cái farm nào đó, tất nhiên là người Việt rồi. Thì bây giờ mình hỏi các bạn, họ nói họ sẽ đảm bảo cho các bạn có một cái người chủ để các bạn qua đây làm việc. Tất nhiên là họ liên lạc với một người chủ đó và có cái sự thỏa thuận với nhau, có sự thỏa thuận với nhau. Bây giờ anh nhận một người này, tôi chia cho anh 5.000 Úc, 10.000 Úc, tôi tuyển cái người đó vô, và mỗi một hợp đồng anh nhận cái người đó thì tôi chưa cho anh 10.000 Úc. Bởi vì chi phí chỉ có 10.000, tôi đưa cho anh 10.000 Úc để anh nhận một người là 20.000. Và họ sẽ lấy hồ sơ của các bạn là 10.000 nữa là 30.000. 30.000 bây giờ tính ra tiền Việt thì cần 500 triệu. Đúng, 500 triệu. Họ lấy các bạn 500 triệu. Chi phí để bỏ ra để mà lo hồ sơ cho các bạn 10 triệu, 10.000. Trả cho người chủ nào đứng ra bảo lãnh các bạn 10.000. Và họ còn số tiền còn lại. Thì mình nghĩ thì cái cách đó là cái sự suy nghĩ của mình thôi, mình không chắc nó là như vậy, và mình không có xua nó là như vậy, nhưng mà đó là một cái sự suy nghĩ của mình thôi, thì mình chia sẻ các bạn về vấn đề này. Bởi vì á, một cái công ty, một cái farm để được nước Úc chấp thuận thì phải xét các bạn, được xét cái nhiều chỗ đó rất là nhiều thứ, bao gồm là quá trình 5 năm nay đóng thuế như thế nào, tuyển công nhân vô làm việc như thế nào, trả lương có đúng theo cái luật của nước Úc hay không, và điều kiện ở công nhân ở đó như thế nào nữa. Chứ không phải là anh là chủ farm thì anh có quyền tuyển người đâu. Anh tuyển người thì ok, những người đi du lịch qua làm việc cho anh có quyền tuyển người, cái đó là hoạt động kinh doanh của cái farm, anh có quyền tuyển. Nhưng mà để đi về Việt Nam để mà tuyển người thì bắt buộc phải thông qua bộ công bằng, bộ ngoại giao của Úc. Bắt buộc phải vô cái list được chính phủ Úc chấp thuận, chứ không phải anh là chủ farm anh có quyền đi về tuyển người ở Việt Nam đâu, không có đâu. Cho nên là khi các bạn muốn nộp hồ sơ với cái công ty đó thì các bạn phải biết được cái người chủ này có được chính phủ Úc chấp thuận hay không. Bây giờ các bạn nộp hồ sơ đó, ok, anh nói là anh bảo lãnh có người chủ chấp thuận, bảo lãnh tôi, và anh làm hồ sơ cho tôi, anh cho tôi đi học luôn, cái giá là 500 triệu, ok, tôi chấp nhận. Bây giờ đóng vô trước là 100 triệu, thí dụ vậy đi, thí dụ đi. Rồi bây giờ anh nói là anh có thì thứ nhất, anh cho tôi biết là người chủ này có được chính phủ Úc chấp thuận hay không, có văn bản nào của chính phủ Úc cho tôi biết là cái người chủ này đi về được chấp thuận đi về Việt Nam tuyển người hay không. Đó là điều kiện thứ nhất. Cái điều kiện thứ hai là cái mã số MARA của công ty của anh,
công ty nào mà làm việc về vấn đề di trú của Úc á, đều một cái mã số code Mara, thì các bạn yêu cầu họ đưa cái mã số code Mara ra và login trực tiếp online xem là được chính phủ Úc chấp thuận cái công ty dịch vụ đó được quyền tuyển người hay không, được quyền tuyển người hay không. Thì hai cái điều đó trước khi các bạn đóng tiền các bạn nên lưu ý, các bạn nên lưu ý để đừng có bị mất tiền. Thì hôm nay mình cũng chia sẻ vài cái điều như vậy để gửi đến cho tất cả các bạn, để các bạn có trước khi làm một cái gì về liên quan tới tiền bạc, về di trú và chương trình visa nông nghiệp này, các bạn phải tìm hiểu thật kỹ. Và hiện tại bây giờ các bạn thừa biết là nước Úc chưa ký với Việt Nam, thì sau khi ký Việt Nam như thế nào thì mình cũng sẽ có những cái thông tin chia sẻ các bạn. Và điều chắc chắn mình nghĩ, chắc chắn là điều nghĩ là làm gì làm hồ sơ các bạn cũng phải thông qua bộ lao động của Việt Nam, bởi vì mình thấy những cái nước khác nó là như vậy, thì mình nghĩ Việt Nam cũng sẽ không khác gì về cái điều này. Thì cho nên là các bạn cứ đợi mọi thứ nó rõ ràng đã, rồi các bạn lúc đó cũng không có muộn đâu. Cho nên là các bạn đừng có nôn nóng về cái vấn đề này, hãy đợi mọi thứ thông tin rõ ràng. Lúc đó các bạn mất tiền ra, các bạn đóng tiền mà mình đã chia sẻ các bạn rồi. Nếu như mà người chủ bảo lãnh các bạn thì chắc chắn là có cái sự hỗ trợ. Các bạn thấy là một cái video clip trước mình có chia sẻ các bạn là chính phủ Úc nó muốn những cái người chủ sẽ đứng ra hỗ trợ các bạn, và hỗ trợ như thế nào cái đó mình chưa biết, nhưng phải có sự hỗ trợ cho những cái người mà người chủ đứng ra bảo lãnh. Cho nên là các bạn phải đợi mọi thứ nó rõ ràng, chi tiết nó rõ ràng, rồi lúc đó các bạn mới tiến hành các bạn làm. Rồi mình cũng xin chia sẻ vài điều ngày hôm nay để cho tất cả các bạn ha. Cũng xin kết thúc video clip ở đây. Chúc cho tất cả các bạn luôn bình an và hạnh phúc. Cũng cầu mong cho Việt Nam sớm có ký kết song phương để mà các bạn yên tâm rồi có một cái cuộc sống mới ở bên này ha. Xin thân ái và chào tạm biệt tất cả các bạn. Hẹn các bạn vào video clip sau của mình nha. Bye bye.